lần này tình hình dịch bệnh đang diễn biến khá là phức tạp vậy nên nếu không có chuyện gì quan trọng thì cả nhà nên hạn chế ra đường nha tranh thủ cái khoảng thời gian lạnh này mọi người hãy dành thời gian để chăm sóc bản thân của mình cũng như là dành thời gian bên gia đình của mình nhiều hơn nhé hôm nay thì nhà hoa cùng nhau dọn rửa sân này mọi người sáng nay thì mấy đứa em của hoa bận nên là chỉ có bố hoa và em rể của hoa làm thôi nè dọn rửa sân xong tính ra vườn hái rau để chuẩn bị nấu cơm trưa thì ra tới nơi đã thấy mẹ hoa hái sẵn ba rổ rau rồi nè mẹ hoa nói là hái sẵn ba rổ để cho mỗi nhà một rổ hoa thì thích ăn rau lang nên là đã chọn cái rổ rau lang mở tủ lạnh ra thì còn mỗi khoanh giò nên là trưa nay thì nhà hoa sẽ ăn giò với rau lang luộc mà giò ăn không như vậy thì ngán quá nên là hoa sẽ chiên sơ và sau đó thì sẽ rim với một chút gia vị làm cái món này lại nhớ tới lúc chưa đi lấy chồng tết năm nào thì chị em tụi mình cũng chiên giò sau đó thì chấm tương ớt để ăn bao nhiêu kỷ niệm ồ về luôn đó mọi người chiên giò xong thì hoa sẽ phi thơm một chút hành tỏi băm sau đó thì cho thêm nước mắm hạt nêm một chút dầu hào thêm một muỗng đường nữa vì hoa thích ăn ngọt hoa cho thêm một chút xíu nước vô và nấu cho đến khi nước rút lại là được nè trong lúc chờ đợi thì hoa sẽ đi luộc rau lang anh xã hoa thì đi cắm cơm nè nhà có hai vợ chồng mỗi người một việc quay qua quay lại cũng nhanh lắm mọi người thoáng một cái là đã có cơm ăn rồi vậy nhà không có làm ra tiền nên là chỉ ăn đơn giản vậy thôi à buổi chiều thì hai vợ chồng mình lại tranh thủ dọn dẹp nhà cửa một chút công nhận người xưa nói đúng ghê luôn đó mọi người bó ra ma quét nhà ra rác bình thường thì mình cũng thấy nhà cửa sạch sẽ không đến nỗi nào mà lúc dọn dẹp thì trời ơi ta nói toàn rác là rác luôn đó mọi người dọn dẹp nhà cửa xong xuôi thì hoa lại đi tứ cây cho bố nè không biết mọi người thì sao chứ mỗi lần mà hoa buồn hay là stress vì công việc thì dọn dẹp nhà cửa hoặc là ngắm nhìn mấy cái cây xanh thôi là bao nhiêu căng thẳng mệt mỏi đều tan biến hết luôn á